1. So sánh khả năng thế electrify nguyên tử hydrogen ở vòng benzene của các chất sau: benzene, toluene, chlorobenzene và benzoic acid. 2. Nếu cho các chất trên phản ứng với chlorine có ion 3 chloride làm xúc tác thì nguyên tử chlorine vào vị trí nào? Giải thích. Toluene có nhóm methyl đẩy electron vào vòng tạo carbocation trung gian bền hơn, kết quả phản ứng nhanh và ưu tiên vị trí ortho, para. Chlorobenzene có nguyên tử chlorine, mặc dù hút E qua hiệu ứng cảm ứng, trừ Y, nhưng có hiệu ứng cộng M, đôi E trên Cl, nên vẫn định hướng ortho, para nhưng phản ứng kém do vòng bị phản hoạt hóa. Benzoic acid có nhóm carboxyl hút E mạnh, làm giảm mật độ E ở vòng làm cho phản ứng chậm, chỉ xảy ra ở meta vì vị trí đó ít bị ảnh hưởng bởi nhóm phản hoạt hóa carboxyl.